Xin chào, mình là Swan và chào mừng bạn đến với Swan Tarot Dear Swan của Swan on Swan. Thì hôm nay á, mình muốn làm một cái chủ đề về, à, cái hành trình, cái tài năng của bạn, giống như là những món quà mà bạn đến với cái thế giới này bạn có, và những điều mà bạn đang làm, và cũng giống như là có thể là cái con đường nào thì nó sẽ thuận buồm theo chiều gió hơn cho bạn. Thì, rất là mong là nếu như mà bạn thấy hay thì có thể bạn hãy bấm theo dõi, subscribe kênh của mình. Có đây là cái kênh cũng còn khá mới, thì mình đều đặn ra video ở Instagram và TikTok rất là nhiều, cũng giống như là mình ra kênh những cái long form video ở trên YouTube á. Ở đây á, mình sẽ vào thẳng chủ đề luôn. Đầu tiên á, là đây là cái video mình làm, bạn đã thấy trong tiêu đề là làm cho Bạch Dương. Tuy nhiên, bạn có thể xem xét rằng là ở Rising, tức là cung mọc, rồi cung mặt trời, mặt trăng, ở Venus là sao Kim, hoặc là, Jupiter á, tức là những cái vì sao mà nó đóng cái vai trò chính á, thì xem rằng liệu nó có liên kết với bạn không, để bạn hiểu rằng là cái thông điệp á, nó dành cho tất cả mọi người. Ở đây mình thấy á, có The Queen and Starborn, mình thấy. Trước mắt á, thì với cái lá The Queen and Starborn này á, mình có cảm giác khi mà mình nói tới The Starborn á, you talk about the Star Child, nó không hẳn là về Star Seed. Tại vì thực ra đối với quan điểm của mình á, tất cả mọi người chúng ta đó, không có ai thật sự có thể là chúng ta đều đến từ những vì sao. Ngay cả đối với trái đất, đối với mình cũng là một vì sao. Cho nên á, một khi mình đang nói tới Starborn and the Queen á, khi mà nói tới The Queen á, mình cảm thấy cái vị trí của sovereignty á, nó rất là mạnh mẽ. Khi mà chúng ta nói tới cái vị thế của The Queen á, hoặc là The King á, là vua và nữ hoàng á, thì vua và nữ hoàng á, không bao giờ mà rời khỏi cái ghế để đi làm cái điều đó cả. Nếu bạn thật sự bạn coi giống như coi trong phim á, thì vua với nữ hoàng là những người ngồi ở trên ghế và đưa ra mệnh lệnh, thì họ là được thực hành cái mệnh lệnh đó. Cho nên có thể nói á, là nếu như vậy á, thì là bạn là một người vốn dĩ rất có uy quyền, hoặc là cái vị thế và cái khả năng thực hiện quyền uy của bạn rất là lớn. Hôm nay ánh nắng nó rất là đẹp ha. Thì mình biết là cái video á, thì đây là cái camera tốt nhất của tôi rồi mấy người ơi. Cho nên là hãy like và subscribe để tôi có tiền để mua camera mới, ok? Khi mà quay lại với cái đề này á, mình không có khỏi cảm thấy á, là trong lòng bạn á, có rất là nhiều cái mong muốn được chơi. Đương nhiên khi mà mình nói tới Bạch Dương cũng là một trong những cái cung đầu tiên của chủ 12 cung hoàng đạo, cho nên chúng ta hiểu rằng á, cái mong muốn được là một đứa trẻ của Bạch Dương nó rất là lớn. Mà đây đầu tiên á, mình sẽ coi tiếp tới cái bộ bài của những cái nghề nghiệp để xem là những gì mà bạn đang làm ở thời điểm hiện tại và những điều bạn nên làm, hay là nếu bạn sẽ có cái thủy lý vững trội hơn. Ok, yoga. Có thể là có thể là vì một phần là nếu như mình nghĩ là những người mà xem tarot thì họ cũng đã trên sẵn cái hành trình tâm linh của họ rồi. Nhưng mà yoga thì có thể là mình đang nói tới cái vị thế, mình đã nói về a queen ở yoga. Còn nếu mà bạn tập yoga hoặc là bạn được hướng dẫn đi tập thiền, thì đây là một trong những cái việc nó sẽ giúp bạn tìm thấy cái gốc rễ nhiều hơn. Yoga nó cũng là một trong những cái phương pháp để nó ngoại trừ việc làm cho sức khỏe đó, thì Huyền thấy rằng á, không có nên cố chấp vào những cái phương pháp mà mình đã nhìn nhận nó là những cái phương tiện. Thì từ những cái phương tiện á, mình sẽ tìm thấy cái niềm vui và cũng giống như mình tìm thấy cái vị thế thật sự của nó, chứ không có nên cố chấp vào một cái điều gì đó. Ok. Infinite and environments. Năng lượng tính nữ rất là mạnh. Tính nữ á, mình đã liên tục lặp đi lặp lại điều này trong rất là nhiều những cái video của mình. Tính nữ không phải là giới nữ. Tính nữ là cái khả năng nhận, khả năng kiến tạo. Bạn có thấy tất cả mọi người đều có khả năng kiến tạo. Ví dụ như bạn thấy một người đàn ông đang đúc một cái bức tượng, hoặc là đang kiến tạo hay là đang làm gốm, họ đang ở trong năng lượng của sự kiến tạo. Environment and infinite abundance. Chưa kể á, ở lá cuối cùng ở đây á, mình có lá flowers. Chứ nếu mình nói vậy á, mình sẽ nói rằng bạn đang ước vào cái năng lượng nữ rất là mạnh. Mình đang nói là bạn được cho mọi thứ để thực hiện cái điều mà bạn đang làm ở đang mong muốn làm ở thời điểm hiện tại. Và bạn rất là quan tâm tới trái đất, quan tâm tới môi trường, bạn nhìn thấy được rằng á, bạn là một phần của cái mắt xích trong môi trường, chứ không phải ở đây để phá hủy tất cả mọi thứ để đạt được cái mục đích của cái cá nhân. Nhưng mình cũng sẽ đồng thời nói rằng infinite abundance này á, nó nói nhiều hơn là về một cái mindset. Cái mindset ở đây á, để chúng ta hiểu rằng là chúng ta có mọi thứ chúng ta cần. Nếu khi chúng ta nghĩ rằng là mình sẽ nói thật nha,
Đôi khi mà chúng ta bắt đầu á, chúng ta có cái xu hướng nghĩ rằng là chúng ta cần nhiều hơn để bắt đầu cái điều này, nhưng mà bạn đang so sánh á, cái vị trí của một người mới bắt đầu so với một người vị trí đã ở trên cái hành trình đó 10 năm á, thì tôi có nói thẳng luôn là nó rất là kịch cỡm. Cho nên á, you're on the right path nè, con đang ở trên đúng cái con đường của mình. Thì đây sẽ là cái confirmation, đây là cái lời tái khẳng định dành cho bạn á. Nếu như bạn lo lắng rằng mình không đủ, mình sẽ không có đủ á, thì mình nghĩ rằng là cái trực giác bên trong của bạn rất là mạnh, và bạn biết bạn phải nghe điều gì, bạn phải làm gì. Oh, lies and love. Một điều thật ra khi mà mình làm cái chủ đề này á, mình cũng có đặt ra một cái, lời nguyện á, mình đặt ra một cái lời nguyện á là mình mong bạn có thể có được những cái lời hướng dẫn nó cụ thể. Nhưng mà mình phải nói thật là mình cảm thấy rằng bạn biết cái lời hướng dẫn của bạn cụ thể là gì. Có thể là nó sẽ khác nhau với mỗi người, nhưng mà những cái lời này mình cảm thấy nó như là lời trấn an nhiều hơn là một cái là hướng dẫn đi theo cái con đường này. Mình nghĩ rằng là bạn biết bạn phải làm gì. Những cái điều này nó chứng minh nó cho mình thấy rằng á, là bạn biết, bạn cũng biết và bạn muốn được trấn an rằng bạn cũng có điều bạn cần sẽ phải có. Light and love. Con có tình yêu và con có ánh sáng. Con có nguồn lực để thực hiện cái điều con muốn. Không phải là tiền bạc chỉ là một phần của sự nguồn lực mà thôi. Nguồn lực là nguồn lực, tiền bạc là tiền bạc, tình cảm là tình cảm, tình yêu là tình yêu. Nhưng mà bạn có cái nguồn lực đó. Okay? Talk to your angels. Hãy trò chuyện với những thiên thần của con. Hãy trò chuyện với những linh hồn hướng dẫn của con. Okay? But the Queen and Starborn. Một điều nữa. Nếu như bạn sẽ ở trong cái vị thế của cái người sáng tạo, nhưng mà khi ở trong cái vị thế của người sáng tạo á, bạn phải bước ra, bạn phải ở trong cái trạng thái the play mode. The play mode có nghĩa là bạn phải ở trong cái trạng thái chơi. Bạn sẽ không thể kiến tạo ở trong cái tình trạng là mọi thứ nó đang căng thẳng. Nếu vậy thì bạn đang bảo dưỡng, bảo hành một cái gì đó đã có sẵn, thì như vậy mới gọi là bảo dưỡng. Còn một khi bạn bước vào năng lượng của kiến tạo á, thì bạn phải ở trong cái trạng thái chơi và sẵn lòng, ngay cả khi không được bạn vẫn chấp nhận điều đó, thì đó mới là năng lượng của người kiến tạo. Amanda Mundi. Học nữa, học mãi. Đây là một trong những cái, số ít Major Arcana của cái bộ bài này. Thì đây cũng là một lá nữa. Nó nói về cái vòng tròn. Cái vòng bạn có thấy cái người ngồi giữa chính là Đức Phật á. Người ngồi giữa đây chính là Đức Phật, mà đây cái lá bài này nó nói chúng ta nghe về cái việc bạn đã học xong cái bài học. Mình nghĩ rằng á, là bạn đã hoàn tất cái khóa học này rồi. Nếu như bạn có một vài những cái lúc lấn cấn hoặc là cái sự ngờ vực bản thân á, thì cái video này của mình á, mong rằng là có thể giải tỏa cái câu hỏi này dành cho bạn. Bạn có những gì bạn cần, bạn đã học đủ và bạn có thể đi tiếp. Bạn rất là giỏi đó. Hãy biết và hãy cho mình cái sự công nhận đó. Ok? Thì vì thời gian có hạn cho nên là mình sẽ rút một cái lá Oracle nữa từ cái bộ The White Chorus để dành cho bạn. Có cái điều gì muốn nói dành cho các bạn có cảm thấy liên kết với tụ bài của Bạch Dương không ạ? Blessed beside time we make circle. Cái lá bài nó nói về cái rituals á. Nó hơi giống như là vòng tròn phù thủy á. Khi mà nói vòng tròn phù thủy giống như là tới mùa trăng á, chúng ta sẽ quay quần lại và chúng ta thực hiện những cái lễ nghi, những cái phương thức. Nhưng mà nó không cần nhất thiết phải là bạn, làm một cái phương thức nào nó ghê gớm cả. Ví dụ như một cái phương thức của mình đó có thể rất là đơn giản là mình ngồi lại, mình uống tách trà, mình đốt một cây nến, mình đọc những lời nguyện, mình viết nhật ký. Đó là một cái circle, một cái thời gian mà mình dành cho mình dành cho bản thân mình dành cho linh hồn mình. Và it counts, okay? Cho nên để mình xem có bất cứ điều gì mà mình muốn cái lá bài này muốn nhắn gửi tới bạn nữa không? Nhưng mà mình nghĩ rằng á, bạn đang đi trên đúng con đường rồi, và bạn không cần phải quá căng thẳng, cũng giống như là hồi hộp về những điều phải diễn ra nữa. Ta sẽ hứa là ta sẽ đến tìm con. You have what you need, so stay strong and be hydrated, okay? Bye.